Em chào anh. Em xin tự giới thiệu, nhóm em là hiện tại đang học môn quản trị học và nhóm em có nghiên cứu về công tác quản trị của công ty cổ phần FPT. Và hôm nay đến đây thì nhóm chúng em có một số những cái câu hỏi, những cái thắc mắc mà mong được sự giải đáp của anh ạ. Theo như em được biết ạ, thì hiện tại anh đang làm trong bộ phận truyền thông của công ty FPT. Vậy thì anh có những cái cách thức hay là biện pháp, những cái phương thức nào để tiếp cận đến với những khách hàng, đặc biệt là tìm kiếm những khách hàng tiềm năng không ạ? Thì có rất nhiều cách thức để mình có thể tìm kiếm thông tin khách hàng, nhưng mà đa phần ở FPT sẽ là tìm kiếm cách chủ động, tức là làm sao đấy mình đi ra ngoài thị trường, mình đi ra ngoài kia để mình gặp gỡ những cái người tiêu dùng của mình, thì xong từ đó thì mình sẽ quan sát cũng như là thu thập thông tin của họ bằng những cái chương trình khác nhau. Ví dụ như ở FPT có rất nhiều những chương trình activation hay là những chương trình kiểu cộng đồng, thì từ đấy thì mình sẽ thu thập được dữ liệu của họ và xếp họ vào những cái nhóm đối tượng khách hàng khác nhau để cho mình một cái tệp khách hàng. Một điều nữa em rất là thắc mắc, đó là muốn hỏi anh, đó là những cái cách thức mà anh xây dựng và đưa ra chiến dịch truyền thông ra sao? Những cái chiến dịch truyền thông mà chúng ta ở công ty hay đưa ra đấy ạ. Để có một chiến dịch truyền thông thì trước hết là chúng ta phải lựa được cái khoảnh khắc, tức là lựa cái thời điểm mà chúng ta tung ra chiến dịch truyền thông đấy là gì. Thì thường sẽ có hai cái kiểu chiến dịch. Thứ nhất là chiến dịch truyền thông theo cái tính thời điểm, thời sự, tức là ở mỗi một cái tính, ở mỗi một cái gọi là cái trend thì ở xu hướng thì FPT sẽ dựa vào đấy để đưa ra một cái chiến dịch quảng bá hình ảnh của mình phù hợp. Lúc ấy thì khách hàng sẽ tự cảm thấy thích thú với chiến dịch đấy. Và loại hình thứ hai đó là chiến dịch truyền thông bền vững, tức là mỗi một năm thì FPT đều tự nghiên cứu và đưa ra những hoạt động chủ động, tức là không hoàn toàn dựa vào cái nhu cầu thị trường mà là tự FPT đưa ra. Ví dụ như là trong thời gian vừa rồi thì FPT có làm một chương trình là chạy bộ vì sức khỏe để xây dựng sân chơi cho trẻ em, thì đấy là một trong những chương trình có cái tính bền vững lâu dài để quảng bá hình ảnh của FPT. Em muốn hỏi một chút là nếu như mà trong những cái chiến dịch truyền thông ấy không may nó xảy ra những sự cố thất bại thì anh liệu là anh có cái dự phòng hay là dự tính gì cho cái việc đấy không ạ? Trước khi đưa ra một chiến dịch truyền thông cũng như là bắt đầu bấm start để chạy nó thì các bạn đều phải đánh giá được cái gọi là mức độ thành công cũng như là các cái mức độ rủi ro mà mình sẽ gặp phải. Thì đa phần thì để một chiến dịch có thể chạy gọi là không bị lệch cái đường ray thì các cái gọi là các cái tình huống xảy ra thì đều được các bạn đấy lường trước. Thành ra là khi mà chạy chương trình thì rất ít khi FPT gặp phải những cái trường hợp là xảy ra sự cố. Và khi mà có một cái ý tưởng, một phương án truyền thông mới nó rất là sáng tạo thì anh muốn thuyết phục người khác, từ những cái cấp trên của anh cho đến những đồng nghiệp, cho đến những nhân viên cấp dưới, thì anh có những cái biện pháp nào để thuyết phục mọi người đồng ý về ý kiến của anh? Thì trước khi mình đưa ra bất kỳ một cái ý tưởng hay là một cái bản đề xuất nào đấy thì mình thực sự là mình phải nghiên cứu về nó sâu trước đã. Quay lại trở lại câu hỏi lúc đầu là khi mà mình mình đi nghiên cứu thị trường cũng như là đi tiếp cận khách hàng thì mình đã đánh giá được cái chất liệu, cái nguyên liệu mà mình sẽ sử dụng trong cái bản đề xuất đấy là gì rồi. Thành ra là khi mà mình đưa ra bản đề xuất đấy thì mình làm sao mình thuyết phục họ và đưa ra những con số cụ thể nhất để khi mà anh em nhận được cũng như là anh em hợp tác thì anh em sẽ cảm thấy rằng nó thực sự là hiệu quả, chứ không phải là bảo một cái kế hoạch đề xuất mơ hồ. Em muốn hỏi một câu nữa đó là giả sử như anh có một cái ý tưởng rất là mới mẻ, sáng tạo, nó rất là táo bạo luôn trong cái từ trước đến nay so với công ty. Tuy nhiên có một điều trở ngại, đó là nó sẽ kiểu như công ty chưa đủ về kinh phí cũng như là nguồn lực để đầu tư cho cái dự án ấy của anh. Vậy thì anh sẽ lựa chọn cái cách an toàn, đó là sử dụng những phương pháp, những cái ý tưởng truyền thống nhưng mà nó đã đầy đủ nguồn lực của công ty, đầy đủ những cái kinh phí rồi. Vậy thì anh quyết định là sẽ lựa chọn giữ nguyên phương án của mình để tạo ra những cơ hội, những cái bước tiến mới, hay là sẽ giữ nguyên những cái phương án cũ ạ? Khi mà mình có một cái kế hoạch hoặc là một ý tưởng mới, ý tưởng này là thực sự là mới đối với mình đúng không? Thì trước hết là mình cũng sẽ phải hỏi những cái anh chị đi trước để đánh giá ý tưởng này thực sự nó có đem lại hiệu quả hay không. Nếu mà cái ý tưởng này thực sự hiệu quả và mặc dù là công ty về cái phần ngân sách tài chính không đảm bảo được thì mình có thể phối hợp với các đơn vị khác để mình thực hiện cái ý tưởng đấy, thay vì là mình bỏ đi. Tại vì những ý tưởng mới ở FPT thì luôn luôn được
chào đón được các anh chị chào đón rất là nhiều. Vì vậy là không thiếu cách để mình có thể triển khai ý tưởng đấy. Hoặc là nếu như mà mình ở một cái biện pháp an toàn hơn là mình sẽ sử dụng cách cũ, cách truyền thống, thì mình hoàn toàn mình có thể dùng cái ý tưởng mới đấy và mình vận dụng ở một cái khâu nào đấy, làm sao để mình cố gắng mình làm cho mọi người biết được rằng là cái ý tưởng đấy nó tốt và nó sẽ có thể thực hiện được, chứ không đơn giản là chứ không phải là một ý thay tưởng đổi luôn đúng không ạ? Có thể vận dụng những cái cũ và sáng tạo thêm trong từng bước một đúng không ạ? Và một câu hỏi cuối cùng mà em muốn hỏi anh đó là một người mà đã có kinh nghiệm này, đã có những trải nghiệm rất là lâu năm ở trong ngành này rồi, thì anh có thể đưa ra cho bọn em đưa ra và chia sẻ cho bọn em một vài cái kinh nghiệm khi mà đưa ra những cái quyết định, dù là đang là sinh viên hay là chuẩn bị ra trường không ạ? Những cái phương pháp nào để giúp cho mình đưa ra những cái quyết định, những cái lựa chọn tốt nhất đấy ạ? Thế thì theo mình nghĩ thì khi các bạn chuẩn bị đưa ra một cái gọi là một cái gì đấy nó ảnh hưởng lớn đến cái bước đi của mình chẳng hạn, thì mình hãy cố gắng suy nghĩ về nó một cách nghiêm túc. Cái đầu tiên là mình phải hiểu thực sự là mình đang đưa ra cái gì, và mình đã có những cái phỏng đoán cũng như là cái kế hoạch, những cái yếu tố nào ảnh hưởng đến nó, đến sự thành công của nó, đến bước đi của nó. Thì các bạn khi mà đưa ra các bạn cảm thấy tự tin hơn này, các bạn trình bày với người khác thì các bạn cũng sẽ cảm thấy là cái ý tưởng của mình nó không kiểu như là mơ hồ, hoặc là không, tức là đưa ra được rồi nhưng mà mình lại không biết cách để mình triển khai nó, hay là mình không biết rằng kết quả nó sẽ đi đến đâu. Vì vậy là khi mà mình đưa ra một cái gì đấy thì mình hãy nghiêm túc thực sự là nghĩ về nó. Đặc biệt là cái cách quản trị thì các bạn nên là cái quản trị được cái suy nghĩ của mình đầu tiên. Vì khi mà các bạn suy nghĩ được cái cách quản trị của mình tốt, logic và có hợp lý thì người khác nghe thì người ta cũng sẽ cảm thấy như vậy. Vâng, em rất là cảm ơn anh vì cuộc phỏng vấn ngày hôm nay và những chia sẻ rất là hữu ích cho bọn em ạ. Okay. Em cảm ơn anh.